Trong cuộc sống, chúng ta thường bắt gặp những người than phiền về ngoại hình của mình, cảm thấy không được như ý, thậm chí trách móc số phận đã không ưu ái mình. Thế nhưng, ít ai dừng lại để tự hỏi, liệu tâm hồn mình có thật sự đẹp? Người ta thường quên rằng, tướng mạo bên ngoài chỉ là sự phản chiếu của những gì bên trong. Có những người được sinh ra với vẻ ngoài hấp dẫn, nhưng điều gì đã làm cho họ trở nên đẹp đẽ đến vậy? Đó chính là tấm lòng tốt đẹp, sự từ bi và một tâm hồn thanh tịnh. Tâm hồn tốt không chỉ mang lại niềm vui cho bản thân mà còn tỏa ra ánh sáng, thu hút mọi người xung quanh. Vẻ đẹp thực sự không nằm ở những tiêu chuẩn bên ngoài, mà chính là sự thấu hiểu, yêu thương và lòng nhân ái mà chúng ta mang trong lòng. Vậy, nguyên nhân nào đã hình thành nên tướng mạo của mỗi người? Hãy cùng nhau khám phá điều này để nhận ra rằng vẻ đẹp thực sự bắt nguồn từ tâm, và chỉ khi chúng ta nuôi dưỡng tâm hồn mình, chúng ta mới có thể thực sự đẹp. Cùng nhau tìm hiểu và khám phá nhé! Trong Phật giáo, câu nói tướng mạo bên ngoài phản ánh nội tâm bên trong không chỉ là một lý thuyết trừu tượng, mà là một chân lý sâu sắc về mối quan hệ giữa tâm hồn và hình tướng của con người. Theo giáo lý của Đức Phật, vẻ đẹp bên ngoài của mỗi người không chỉ được quyết định bởi yếu tố bẩm sinh hay môi trường, mà phần lớn còn là kết quả từ những hành động, suy nghĩ và cảm xúc bên trong tâm hồn. Đức Phật từng nói, tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, tâm tạo tác mọi sự. Điều này có nghĩa là mọi hành động và cuộc sống của con người, bao gồm cả tướng mạo, đều bắt nguồn từ cái tâm. Nếu tâm của một người đầy sự sân si, tham lam và ác ý, điều này không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần mà còn in dấu lên tướng mạo của họ. Người luôn giận dữ thường có khuôn mặt cau có, đôi mắt đầy lo lắng và sự khắc nghiệt, khiến người đối diện cảm thấy không thoải mái. Ngược lại, người có tâm hồn thanh tịnh, từ bi và yêu thương sẽ toát lên một vẻ dịu dàng, dễ gần, khiến mọi người xung quanh cảm nhận được sự an lành. Chúng ta có thể thấy điều này qua hình ảnh của Đức Phật và các vị Bồ Tát. Những vị này luôn được miêu tả với khuôn mặt từ bi, sáng ngời và an lạc. Điều này không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của việc tu tập, giữ gìn tâm thanh tịnh trong suốt nhiều kiếp. Sự tu hành, rèn luyện tâm hồn, làm cho tướng mạo họ ngày càng trở nên tốt đẹp, tạo nên một vẻ đẹp vĩnh cửu và vượt thời gian. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã khẳng định, giữ tâm trong sạch, ý thiện, hành động lành thì người ấy sẽ có tướng mạo tốt đẹp, sáng sủa. Đây chính là minh chứng cho việc tâm hồn trong sáng sẽ sinh ra tướng mạo đẹp. Nếu tâm lúc nào cũng đầy lòng từ bi, sẵn sàng giúp đỡ người khác, không sân si, không giận dữ, không tham lam, thì tướng mạo sẽ dần trở nên thanh thoát, nhẹ nhàng, càng sống lâu, càng toát ra vẻ đẹp phúc hậu. Một dẫn chứng dễ thấy trong cuộc sống hàng ngày là khi chúng ta gặp những người lớn tuổi nhưng vẫn giữ được nét đẹp của sự an lành, thanh tịnh. Đó không phải chỉ là vẻ đẹp do tự nhiên ban tặng, mà là thành quả của một cuộc đời sống thiện lành, biết buông bỏ, không giữ lòng thù hận. Càng trải qua nhiều thăng trầm, con người càng biết cách tu tập, làm chủ cảm xúc và giữ cho tâm hồn thanh tịnh. Chính vì vậy, họ có một tướng mạo điềm đạm, nhẹ nhàng, khiến mọi người cảm thấy dễ chịu khi ở bên. Ngược lại, những người suốt đời sống trong sự sân hận, tham lam hay đố kỵ thường sẽ thấy sự thay đổi rõ rệt trên tướng mạo của họ. Sự giận dữ không chỉ làm tổn thương tâm hồn, mà còn làm khuôn mặt trở nên nhăn nhó, ánh mắt đầy sự mệt mỏi và vẻ ngoài mất đi sự thu hút. Dù có trang điểm hay mặc quần áo đẹp đến đâu, người ấy vẫn khó có thể che giấu được những dấu vết mà tâm trạng tiêu cực đã để lại trên khuôn mặt. Chúng ta cũng có thể thấy trong các câu chuyện nhân gian hay Phật giáo, người tu tập lâu năm không chỉ trở nên sáng suốt về tâm trí, mà còn có một tướng mạo hiền từ, dễ thương. Nét mặt ấy không còn đơn thuần là sự hài hòa về đường nét, mà là sự phản ánh của một trái tim luôn hướng thiện, một tinh thần an lạc. Từ đó, chúng ta có thể rút ra một bài học quan trọng. Để có một tướng mạo đẹp, không chỉ cần chăm sóc vẻ ngoài, mà quan trọng hơn là phải chăm sóc cái tâm. Khi chúng ta biết tu dưỡng, rèn luyện tâm hồn, luôn giữ lòng từ bi, khoan dung với mọi người, tâm hồn sẽ trở nên nhẹ nhàng và thanh tịnh. Và dĩ nhiên, điều đó sẽ sớm phản ánh ra bên ngoài thông qua ánh mắt, nụ cười và cả khí chất toát ra từ chính con người mình. Như vậy, tướng mạo đẹp thực sự không phải chỉ nhờ vào ngoại hình, mà chính từ sự thanh tịnh và bình an bên trong tâm hồn. Người có tâm hồn đẹp sẽ luôn tỏa sáng, và vẻ đẹp ấy không bao giờ phai nhạt theo thời gian.
Tâm hồn thanh tịnh và từ bi không chỉ là nền tảng cho cuộc sống bình an, mà còn là yếu tố chính tạo nên vẻ đẹp tướng mạo của con người. Đối với Phật giáo, sự liên kết giữa tâm hồn và ngoại hình rất sâu sắc, và vẻ đẹp bên ngoài thực sự xuất phát từ tâm hồn bên trong. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã dạy, tâm làm chủ, tâm dẫn đầu các pháp, tâm tạo tác mọi sự. Ý nghĩa ở đây là tất cả những gì chúng ta thấy, cảm nhận và trải nghiệm trong cuộc sống đều bắt nguồn từ cái tâm của mình. Tướng mạo của một người, dù họ có sinh ra đẹp đẽ hay không, cũng không phải yếu tố quyết định cuối cùng về vẻ đẹp thực sự. Điều quan trọng hơn là tâm hồn của họ có được nuôi dưỡng bằng lòng từ bi và sự thanh tịnh hay không. Tâm hồn thanh tịnh là trạng thái khi con người không còn sân hận, ganh ghét hay tham lam. Người có tâm hồn thanh tịnh thường sống nhẹ nhàng, ít bị những lo âu của cuộc đời cuốn trôi. Khi một người giữ được tâm hồn bình an, điều đó không chỉ làm cho cuộc sống trở nên thanh thản, mà còn giúp khuôn mặt họ trở nên tươi tắn và dịu dàng. Những lo âu, căng thẳng hay sự oán giận luôn khiến khuôn mặt trông cứng nhắc, đôi mắt mất đi sự sáng ngời và tâm trạng nặng nề. Ngược lại, khi ta sống với tâm bình thản, không phiền muộn, khuôn mặt sẽ hiện lên sự dễ chịu, ánh mắt sẽ sáng và gương mặt trở nên tươi tắn hơn. Từ bi cũng là một yếu tố quan trọng làm nên vẻ đẹp thật sự của tướng mạo. Đức Phật luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của lòng từ bi trong cuộc sống. Ngài dạy rằng, tâm từ bi không chỉ là nền tảng để đạt được giác ngộ, mà còn là chìa khóa để mang lại hạnh phúc thật sự cho cuộc sống. Khi một người sống với lòng từ bi, luôn quan tâm và giúp đỡ người khác, họ tự nhiên sẽ tỏa ra một năng lượng tích cực. Sự từ bi ấy không chỉ tạo nên một vẻ đẹp tâm hồn, mà còn làm tươi sáng vẻ bề ngoài. Bạn hãy thử quan sát những người thường xuyên giúp đỡ người khác. Họ thường có đôi mắt ấm áp, nụ cười hiền hòa và tướng mạo phúc hậu. Đó không phải là vẻ đẹp được tạo ra từ những bộ trang phục đắt tiền hay các sản phẩm chăm sóc sắc đẹp, mà là vẻ đẹp tự nhiên xuất phát từ lòng từ bi. Ngược lại, người sống ích kỷ, luôn sân hận hay đố kỵ sẽ có khuôn mặt căng thẳng, đôi mắt thiếu sức sống và môi luôn khép lại, không nở được nụ cười chân thành. Câu chuyện của Đức Phật và các vị Bồ Tát là minh chứng rõ ràng nhất về sức mạnh của tâm hồn thanh tịnh và từ bi đối với vẻ đẹp tướng mạo. Trong nhiều hình ảnh, Đức Phật luôn được miêu tả với khuôn mặt hiền từ, ánh mắt sáng ngời và nụ cười an lạc. Những vị Bồ Tát như Quan Thế Âm, Phổ Hiền, Văn Thù đều có nét tướng mạo đoan chính, toát lên vẻ từ bi và thanh tịnh. Điều này không chỉ đến từ sự tu tập trong nhiều kiếp, mà còn từ tâm hồn luôn rộng mở, tràn đầy lòng thương yêu đối với tất cả chúng sinh. Một dẫn chứng khác từ cuộc sống thường nhật, khi chúng ta gặp những người lớn tuổi nhưng vẫn giữ được vẻ hiền từ, dễ gần, thì điều đó chính là thành quả của một tâm hồn từ bi, không tranh đua, không thù hận. Họ không cần phải trang điểm, không cần phải chạy theo thời trang, nhưng vẻ đẹp của họ lại toát ra từ bên trong, lan tỏa ra ngoài, làm cho mọi người xung quanh cảm thấy dễ chịu và kính trọng. Không chỉ vậy, lòng từ bi còn có khả năng giúp xóa tan những vết hằn của thời gian. Người sống có lòng yêu thương, không bị những phiền muộn của cuộc đời đè nén, thường có nụ cười luôn nở trên môi. Cái tâm an lạc của họ giống như một dòng nước mát lành, không chỉ tẩy rửa những nỗi đau mà còn làm dịu đi mọi nỗi lo toan của cuộc đời. Khuôn mặt của họ, dù có thêm những nếp nhăn của tuổi tác, vẫn ánh lên sự dịu dàng, hiền hòa. Chúng ta có thể thấy rằng, trong một xã hội hiện đại đầy áp lực và căng thẳng, việc giữ được tâm hồn thanh tịnh và từ bi không chỉ giúp chúng ta cảm thấy hạnh phúc hơn, mà còn làm cho vẻ đẹp của mình tỏa sáng một cách tự nhiên. Vẻ đẹp từ tâm chính là vẻ đẹp bền vững nhất, vượt qua mọi thời gian và hoàn cảnh. Tâm hồn càng trong sáng, từ bi thì tướng mạo càng đẹp đẽ, tươi sáng. Vì vậy, nếu muốn có một tướng mạo đẹp thật sự, chúng ta hãy bắt đầu từ việc rèn luyện tâm hồn. Khi cái tâm thanh tịnh và từ bi, chúng ta sẽ không chỉ cảm thấy an lạc từ bên trong, mà còn lan tỏa vẻ đẹp ra bên ngoài, làm cho cuộc sống của mình và những người xung quanh trở nên tốt đẹp hơn. Người có lòng bao dung, nhân hậu luôn tỏa ra một sức hút đặc biệt, không phải từ trang phục, không phải từ những món đồ xa hoa, mà từ chính tấm lòng và tâm hồn cao đẹp của họ. Phật giáo luôn dạy rằng, tướng mạo của con người không chỉ là bề ngoài, mà là sự phản ánh rõ ràng của tâm hồn. Khi lòng người rộng mở, biết yêu thương và tha thứ, thì vẻ đẹp từ bên trong sẽ tự nhiên lan tỏa ra ngoài. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã dạy, người nào giữ lòng từ, không sân hận, không ganh ghét, thì người đó sẽ tự nhiên có vẻ đẹp khiến ai nhìn cũng yêu quý. Vậy điều gì làm nên vẻ đẹp đặc biệt của người có lòng bao dung và nhân hậu? Trước hết, ánh mắt của người có lòng bao dung luôn sáng ngời và hiền hòa.
Ánh mắt ấy không chỉ là sự kết hợp của hình thể mà chứa đựng sự cảm thông, thấu hiểu và yêu thương. Khi nhìn vào ánh mắt ấy, ta có thể cảm nhận được sự chân thành, sự sẵn lòng lắng nghe và sẻ chia. Những người này không có đôi mắt lạnh lùng, nghi ngại, mà luôn mang lại cho người khác cảm giác an tâm và tin tưởng. Chính lòng bao dung, nhân hậu đã làm cho ánh mắt của họ thêm phần sáng rực, dịu dàng và gần gũi. Nụ cười của người nhân hậu cũng là một điểm nhấn khác biệt. Đó không phải là nụ cười xã giao hay giả tạo, mà là nụ cười xuất phát từ sự chân thành trong tâm hồn. Nụ cười của họ mang đến sự ấm áp, khiến cho bất cứ ai đối diện cũng cảm thấy dễ chịu. Người có lòng bao dung không cười khi thấy người khác đau khổ, không cười khi người khác mắc sai lầm, mà luôn cười để động viên, khích lệ, giúp người khác cảm thấy bớt đi gánh nặng trong lòng. Đó là nụ cười đầy từ bi và yêu thương, lan tỏa niềm vui và sự bình an. Ngoài ra, khí chất của người bao dung, nhân hậu cũng rất khác biệt. Người ta thường nói, khi bạn đến gần một người có lòng nhân hậu, bạn sẽ cảm nhận được sự an lành và thanh tịnh. Đó là bởi người ấy không mang trong mình những gánh nặng của hận thù, oán giận, mà luôn biết cách buông bỏ. Tâm hồn nhẹ nhàng, thanh thoát ấy sẽ tạo nên khí chất điềm tĩnh, nhẹ nhàng. Chính sự điềm đạm này giúp họ có một vẻ đẹp tự nhiên, thanh thoát, không cần phô trương, nhưng vẫn làm cho người khác cảm thấy được tôn trọng và yêu mến. Câu chuyện về Đức Phật và lòng bao dung của Ngài là một minh chứng tuyệt vời. Khi Devadatta, em họ của Đức Phật, nhiều lần cố gắng hãm hại Ngài, Đức Phật vẫn không sân hận, không oán thù. Thay vào đó, Ngài luôn bao dung và tha thứ. Chính vì lòng bao dung và nhân hậu ấy, Đức Phật luôn tỏa ra một vẻ đẹp vô cùng sáng ngời và an lạc. Dù có nhiều thử thách, Ngài vẫn giữ được sự thanh tịnh trong tâm, và điều đó đã được phản chiếu rõ ràng qua tướng mạo. Một dẫn chứng khác trong cuộc sống thường ngày là khi chúng ta gặp những người sống giản dị nhưng luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác, chúng ta thường cảm thấy họ có một sức hút riêng. Họ không cần những trang phục sang trọng, không cần phải nói quá nhiều, nhưng sự hiện diện của họ khiến người khác thấy an lòng. Những người như vậy thường có khuôn mặt phúc hậu, ánh mắt hiền từ và tướng mạo mang đến cảm giác dễ chịu. Điều này xuất phát từ chính lòng bao dung, từ sự sẵn lòng tha thứ và chấp nhận lỗi lầm của người khác mà họ đã luyện tập trong suốt cuộc đời. Một ví dụ điển hình nữa là người mẹ. Tình yêu thương vô điều kiện mà người mẹ dành cho con cái chính là biểu hiện cao đẹp của lòng bao dung và nhân hậu. Dù con cái có phạm bao nhiêu sai lầm, mẹ vẫn luôn sẵn sàng tha thứ và mở rộng vòng tay. Và chính điều này đã tạo nên nét đẹp dịu dàng, ấm áp của người mẹ. Không cần son phấn, không cần những bộ trang phục đắt tiền, tình yêu thương của mẹ tự nhiên tỏa ra, khiến cho hình ảnh người mẹ trong mắt con cái luôn là hình ảnh đẹp nhất. Nhìn chung, người có lòng bao dung và nhân hậu không chỉ đẹp ở tướng mạo, mà còn đẹp ở cái cách họ khiến người khác cảm thấy dễ chịu, được yêu thương và thấu hiểu. Đó chính là vẻ đẹp bền vững nhất, không bị phai mờ bởi thời gian hay tuổi tác. Người có lòng bao dung, nhân hậu sẽ luôn giữ được vẻ đẹp ấy suốt cuộc đời, và sự hiện diện của họ sẽ làm cho cuộc sống này trở nên dễ chịu hơn, ấm áp hơn. Vì vậy, nếu muốn trở thành người có tướng mạo đẹp thực sự, chúng ta hãy bắt đầu từ việc nuôi dưỡng lòng bao dung và nhân hậu trong tâm hồn. Khi chúng ta biết tha thứ, biết yêu thương và chấp nhận người khác, thì vẻ đẹp từ tâm sẽ tự nhiên lan tỏa ra ngoài, khiến tướng mạo của chúng ta trở nên rạng rỡ và đầy sức hút. Người tu tập theo đạo Phật thường được cho là có tướng mạo sáng sủa, thanh thoát hơn so với người bình thường. Điều này không phải vì họ sinh ra với những đặc điểm ngoại hình đặc biệt, mà vì tâm hồn họ được rèn luyện và nuôi dưỡng bằng sự bình an, từ bi và trí tuệ. Những yếu tố tạo nên vẻ đẹp từ bên trong và phản chiếu ra bên ngoài. Theo quan điểm Phật giáo, tướng mạo của con người là kết quả của hành vi, tâm trí và lòng từ bi. Đức Phật từng dạy rằng tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, tâm tạo tác mọi sự. Điều này có nghĩa là khi tâm hồn ta an tịnh, thuần thiện, những suy nghĩ và hành động của ta đều xuất phát từ lòng từ bi. Điều đó sẽ tác động lên toàn bộ con người, bao gồm cả tướng mạo. Người tu tập đạo Phật luôn hướng đến sự buông bỏ, không sân hận, không tham lam và không bị cuốn vào những lo toan hay phiền muộn của đời thường. Họ tu dưỡng tâm từ bi, lòng khoan dung và luôn giữ cho tâm hồn mình trong trạng thái bình an. Chính sự an lạc từ bên trong này tạo nên một sự thay đổi rõ rệt trên khuôn mặt và khí chất của họ. Khi người ta không bị vướng bận bởi những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, ganh tị hay lo lắng, khuôn mặt tự nhiên trở nên sáng sủa hơn, ánh mắt dịu dàng và hiền từ hơn. Trong kinh điển Phật giáo,
có câu chuyện về những vị A-la-hán và Bồ Tát, những người đã đạt được giác ngộ sau nhiều kiếp tu tập. Họ luôn được miêu tả với tướng mạo vô cùng sáng ngời, không chỉ về vẻ đẹp vật chất, mà còn là vẻ đẹp của tâm hồn và trí tuệ. Điều này không phải là sự tô vẽ, mà là minh chứng cho việc khi tâm hồn thanh tịnh, không còn vướng bận bởi những phiền não, tướng mạo sẽ trở nên sáng láng và đầy thu hút. Hãy thử nghĩ về một người bình thường khi họ đang tức giận, căng thẳng hay lo lắng, khuôn mặt họ trở nên căng cứng, ánh mắt mệt mỏi và nặng nề. Ngược lại, khi họ cảm thấy bình an, vui vẻ và yêu thương, nụ cười sẽ tỏa sáng, ánh mắt sáng rực và khuôn mặt trở nên rạng ngời. Đây chính là sự khác biệt mà người tu tập Phật giáo trải nghiệm mỗi ngày. Họ không để cho những cảm xúc tiêu cực chi phối mà luôn sống trong sự an lạc và trí tuệ, từ đó tạo ra một tướng mạo thanh thoát, dễ chịu. Một minh chứng rõ ràng trong cuộc sống hàng ngày là khi chúng ta gặp những nhà sư, tu sĩ hay người đã tu tập lâu năm, khuôn mặt của họ thường toát lên sự an nhiên, thanh tịnh. Họ không cần phải trang điểm, không cần phải chạy theo những tiêu chuẩn về vẻ đẹp bên ngoài, nhưng vẫn tỏa ra sự thu hút đặc biệt. Sự giản dị, khiêm tốn và nhẹ nhàng của họ chính là kết quả của quá trình tu dưỡng tâm hồn. Người tu hành luôn giữ trong lòng sự từ bi, biết buông bỏ và không chấp niệm vào những điều vô thường của cuộc sống. Tâm hồn họ giống như một dòng nước trong vắt, không gợn sóng, không bị khuấy động bởi những yếu tố bên ngoài. Đức Phật từng dạy, người có tâm trong sạch, hành vi thiện lành sẽ có tướng mạo đẹp, đời sống an lạc. Đây chính là lời khẳng định rõ ràng rằng tướng mạo của con người không chỉ đến từ vẻ ngoài, mà còn phản chiếu từ chính nội tâm của họ. Người tu hành không ngừng rèn luyện để giữ cho tâm mình luôn trong sạch, từ đó tướng mạo ngày càng trở nên sáng sủa, dễ mến. Họ không chỉ có vẻ ngoài đẹp về hình thức, mà còn đẹp trong cái nhìn của người đối diện, vì họ toát ra năng lượng của sự an lạc và lòng yêu thương. Cũng có một thực tế trong xã hội ngày nay, nhiều người dù có vẻ ngoài đẹp đẽ theo tiêu chuẩn hiện đại, nhưng nếu họ mang trong lòng những suy nghĩ tiêu cực, sân hận hoặc ích kỷ, tướng mạo sẽ sớm trở nên khắc khổ và mệt mỏi. Ngược lại, người biết yêu thương, biết bao dung và sống có đạo đức sẽ có vẻ ngoài thanh thoát, dễ gần. Đây chính là điểm khác biệt giữa người tu tập theo đạo Phật và người chưa biết cách kiểm soát tâm hồn mình. Cuối cùng, người tu tập đạo Phật có tướng mạo sáng sủa hơn, bởi vì họ đã làm chủ được tâm trí, giữ cho tâm hồn luôn thanh tịnh, từ bi. Họ không để cho những yếu tố bên ngoài tác động đến mình, không để sân hận hay tham lam chi phối. Từ đó vẻ đẹp của họ không chỉ đến từ bề ngoài, mà còn từ sự tỏa sáng của tâm hồn bên trong. Đây chính là vẻ đẹp bền vững, vượt qua mọi thử thách của thời gian và hoàn cảnh. Rèn luyện tâm hồn để tướng mạo ngày càng đẹp lên là một hành trình đòi hỏi sự kiên trì và nhận thức sâu sắc về mối liên hệ giữa nội tâm và vẻ bề ngoài. Tướng mạo không chỉ là những đường nét trên khuôn mặt hay dáng vóc, mà còn là sự phản chiếu của tâm hồn. Khi tâm hồn ta an tịnh, từ bi và trong sáng, thì tự nhiên tướng mạo sẽ rạng rỡ và thu hút hơn. Trước hết, chúng ta cần hiểu rằng vẻ đẹp thực sự đến từ bên trong. Đức Phật từng dạy, tâm thanh tịnh, người sẽ đẹp, tâm hiền lành, tướng sẽ tươi sáng. Điều này nhấn mạnh rằng nếu ta muốn có tướng mạo đẹp, trước tiên phải bắt đầu từ việc rèn luyện tâm hồn. Khi tâm không còn bị che phủ bởi những cảm xúc tiêu cực như sân hận, ganh tị hay lo âu, thì khuôn mặt sẽ trở nên sáng ngời, tỏa ra vẻ đẹp thuần khiết. Vậy, làm sao để rèn luyện tâm hồn để tướng mạo ngày càng đẹp lên? 1. Thực hành lòng từ bi và yêu thương. Một trong những cách mạnh mẽ nhất để rèn luyện tâm hồn là nuôi dưỡng lòng từ bi. Khi ta biết yêu thương, chia sẻ và đồng cảm với mọi người xung quanh, ta không chỉ giúp người khác cảm thấy hạnh phúc, mà chính mình cũng sẽ nhận lại sự bình an trong tâm hồn. Từ đó, tâm hồn ta sẽ không còn bị chi phối bởi sân hận hay oán trách. Khi lòng từ bi phát triển, khuôn mặt tự nhiên sẽ trở nên nhẹ nhàng, dịu dàng và hiền từ hơn. Đôi mắt sáng lên, nụ cười chân thành hơn, và những đường nét trên khuôn mặt cũng sẽ trở nên hài hòa hơn. 2. Học cách buông bỏ những phiền muộn và đau khổ. Người có tâm hồn bị đè nặng bởi phiền muộn, lo lắng, thường có khuôn mặt căng thẳng, trĩu nặng. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến tướng mạo, mà còn đến sức khỏe và tinh thần. Trong Phật giáo, Đức Phật đã dạy rằng, mọi khổ đau đều do lòng chấp trước mà sinh ra. Vì vậy, để có tướng mạo ngày càng đẹp, ta cần học cách buông bỏ những điều không còn cần thiết, những cảm xúc tiêu cực. Khi ta buông bỏ được những gánh nặng tâm trí, khuôn mặt sẽ trở nên thư thái hơn, ánh mắt cũng bớt đi sự mệt mỏi và nặng nề. 3. Rèn luyện trí tuệ và giữ tâm an tịnh. Tâm trí minh mẫn và an tịnh
là chìa khóa để duy trì vẻ đẹp lâu dài. Người có trí tuệ, biết suy nghĩ thấu đáo, không bị cuốn vào những lo lắng hay ham muốn nhất thời, luôn tỏa ra vẻ đẹp đặc biệt. Trí tuệ giúp ta nhìn nhận mọi việc một cách đúng đắn, không bị dao động trước những biến động của cuộc sống. Sự điềm tĩnh trong tâm trí giúp khuôn mặt luôn giữ được nét thanh thoát, ánh mắt trở nên sâu lắng và thấu hiểu. Sống chân thật và giản dị. Người sống chân thật, không giả dối, luôn giữ được tâm hồn trong sáng và không bị cám dỗ bởi những điều phù phiếm. Sự chân thành và giản dị chính là nét đẹp không cần trang điểm hay phô trương. Một người thật thà, sống đúng với con người mình sẽ không phải lo lắng về việc che giấu điều gì. Từ đó khuôn mặt luôn rạng rỡ, tỏa ra sự bình an và đáng tin cậy. Đức Phật đã dạy, người chân thật, tâm không lừa dối sẽ được mọi người yêu quý và kính trọng. Từ đó, chính vẻ đẹp tâm hồn sẽ tự nhiên hiện lên trong tướng mạo. 5. Thực hành thiền định để nuôi dưỡng nội tâm. Thiền định là phương pháp hữu hiệu giúp thanh lọc tâm trí và rèn luyện tâm hồn. Khi chúng ta thực hành thiền định, tâm trí được an tĩnh, ta có thể nhìn sâu vào bên trong mình, nhận ra những suy nghĩ và cảm xúc đang điều khiển cuộc sống. Từ đó, ta học cách kiểm soát những cảm xúc tiêu cực và nuôi dưỡng sự bình an trong tâm. Khi tâm trí được tĩnh lặng và trong sáng, không còn bị xáo trộn bởi những lo toan, khuôn mặt sẽ trở nên sáng rỡ hơn, nụ cười cũng trở nên nhẹ nhàng và đầy sự bình yên. 6. Luôn giữ nụ cười từ tâm. Nụ cười không chỉ là biểu hiện của niềm vui, mà còn là biểu hiện của một tâm hồn hạnh phúc và bình an. Khi chúng ta cười một cách chân thành, không chỉ khuôn mặt trở nên rạng rỡ mà tâm hồn cũng được nâng cao. Nụ cười từ tâm sẽ lan tỏa năng lượng tích cực đến mọi người xung quanh, khiến họ cảm thấy thoải mái và yêu mến. Đặc biệt, nụ cười từ bi và yêu thương chính là biểu hiện của một tâm hồn đã qua quá trình tu dưỡng, vượt qua mọi khổ đau và chấp trước. 7. Phát triển lòng biết ơn và sự khiêm tốn. Người biết ơn cuộc sống, trân trọng những điều nhỏ bé xung quanh sẽ luôn có một trái tim ấm áp. Lòng biết ơn giúp tâm hồn trở nên dễ chịu, không bị chi phối bởi những tham vọng và ganh đua. Khi ta sống với lòng biết ơn và sự khiêm tốn, không tự cao, không đòi hỏi, ta sẽ luôn tỏa ra sự bình an, khiến tướng mạo trở nên gần gũi và thân thiện. Như Đức Phật từng dạy, lòng biết ơn là mẹ của mọi đức hạnh. Chính sự khiêm tốn và trân trọng cuộc sống sẽ mang lại vẻ đẹp vĩnh cửu cho tướng mạo của mỗi người. Tóm lại, rèn luyện tâm hồn để tướng mạo ngày càng đẹp lên không phải là điều khó khăn, nhưng cần sự kiên nhẫn và quyết tâm. Khi ta sống với lòng từ bi, buông bỏ những phiền muộn và giữ cho tâm trí an tĩnh, vẻ đẹp của ta sẽ tự nhiên tỏa ra từ bên trong. Đó là vẻ đẹp không phai mờ theo thời gian, không bị ảnh hưởng bởi tuổi tác hay ngoại cảnh, mà là vẻ đẹp của một tâm hồn thanh tịnh, trong sáng. Những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, tham lam không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần, mà còn để lại dấu vết rõ ràng trên tướng mạo của con người. Tâm trí ta là nền tảng tạo nên vẻ đẹp thực sự, và khi tâm bị che phủ bởi những cảm xúc tiêu cực, thì tướng mạo sẽ dần bị biến đổi theo chiều hướng xấu đi. Điều này được phản ánh rất rõ trong lời dạy của Đức Phật. Sân hận là ngọn lửa đốt cháy tâm hồn, làm cho thân xác trở nên cằn cỗi. Giận dữ và tác động trực tiếp lên tướng mạo. Giận dữ là một trong những cảm xúc tiêu cực mạnh mẽ nhất. Khi ta nổi giận, máu dồn lên não, tim đập nhanh, khuôn mặt trở nên đỏ ửng và cơ thể căng thẳng. Sự giận dữ thường khiến khuôn mặt biến dạng, nếp nhăn hiện rõ hơn, đôi mắt trừng trừng, ánh nhìn đầy sự khắc nghiệt. Những người thường xuyên sống trong cơn giận sẽ thấy rằng khuôn mặt của họ dần trở nên thô kệch, thiếu sự dịu dàng và dễ chịu. Đức Phật từng nói, sự giận dữ như lửa thiêu đốt cả người giận lẫn người bị giận, không chỉ làm tổn hại đến sức khỏe, giận dữ còn làm hủy hoại vẻ đẹp tự nhiên của tướng mạo. Người hay giận thường có biểu cảm căng thẳng, đôi môi mím chặt và ánh mắt đầy lửa. Điều này không chỉ khiến người xung quanh cảm thấy bất an, mà còn tạo ra khoảng cách, khiến cho sự tương tác trở nên khó khăn. Người càng để cơn giận chi phối thì càng dễ mất đi nét thanh thoát, nhẹ nhàng vốn có, thay vào đó là sự khắc khổ, nặng nề trên khuôn mặt. Tham lam và sự biến đổi của khí chất. Tham lam là một loại cảm xúc khác không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần, mà còn bào mòn vẻ đẹp của tướng mạo. Người tham lam luôn trong trạng thái muốn nhiều hơn, không bao giờ cảm thấy đủ. Chính vì sự khao khát không ngừng này mà tâm hồn họ bị ràng buộc trong những toan tính, và điều này phản chiếu ra ngoài qua ánh mắt, nụ cười và cả cách họ đối xử với người khác. Người có lòng tham sâu sắc thường có ánh mắt lạnh lùng, đôi khi có vẻ soi mói hoặc tính toán. Họ thường không nở được nụ cười chân thật, mà thay vào đó là những nụ cười gượng ép, đầy mưu tính. Khuôn mặt của người tham lam thường không có sự thoải mái, thanh thản. Tham lam cũng làm cho tinh thần mệt mỏi,
và lâu dài sẽ làm khuôn mặt trở nên già trước tuổi, thiếu sức sống. Thật đúng như Đức Phật đã dạy, tham lam là ngọn lửa không bao giờ tắt, nó thiêu rụi cả tấm lòng. Một dẫn chứng dễ thấy trong cuộc sống là khi chúng ta gặp những người quá tập trung vào việc tích lũy vật chất, họ thường có vẻ ngoài căng thẳng, khuôn mặt luôn đăm chiêu, lo toan. Sự tham lam không ngừng nghỉ khiến họ trở nên thiếu sự an nhiên, và điều này nhanh chóng bộc lộ qua tướng mạo. Ngược lại, những người biết buông bỏ, không bám víu vào vật chất, thường có khuôn mặt thoải mái, dễ gần và đầy niềm vui. Những cảm xúc tiêu cực và sự bào mòn tinh thần, không chỉ giận dữ và tham lam, các cảm xúc tiêu cực khác như đố kỵ, ganh ghét cũng tác động mạnh mẽ đến tướng mạo. Người mang trong mình lòng đố kỵ, luôn so đo với người khác sẽ có khuôn mặt không tươi sáng, đôi mắt thường thể hiện sự không hài lòng và ánh nhìn thường thiếu sự chân thành. Những người sống trong lòng ganh tị, oán trách sẽ không thể cười một cách tự nhiên, mà nụ cười của họ thường mang cảm giác gượng gạo, lạnh lùng. Như một ngọn lửa âm ỉ, các cảm xúc tiêu cực liên tục thiêu đốt tâm trí và dần dần bào mòn vẻ đẹp của con người. Tâm hồn không thể giữ được sự bình yên nếu liên tục bị giam cầm bởi những suy nghĩ tiêu cực. Khi đó, tướng mạo sẽ dần trở nên u ám, nặng nề và không thể nào giữ được sự sáng sủa, dễ chịu. Cách vượt qua cảm xúc tiêu cực để giữ tướng mạo đẹp. Muốn giữ cho tướng mạo luôn sáng sủa và thanh thoát, điều quan trọng là chúng ta phải học cách kiểm soát và vượt qua những cảm xúc tiêu cực. Đức Phật dạy rằng, lửa sân hận dập tắt bằng sự từ bi, lòng tham lam chấm dứt bằng trí tuệ. Tức là, thay vì để giận dữ, tham lam làm chủ, chúng ta nên phát triển lòng từ bi, yêu thương và rèn luyện trí tuệ. Khi tâm hồn an yên, biết yêu thương và tha thứ, khuôn mặt sẽ tự nhiên trở nên hiền hòa, đôi mắt dịu dàng và nụ cười chân thành. Chúng ta có thể bắt đầu từ những bước đơn giản như thực hành thiền định để tĩnh tâm, học cách buông bỏ những điều không cần thiết và trân trọng những giá trị thực sự trong cuộc sống. Khi ta không để cảm xúc tiêu cực chi phối, không tham lam, không sân hận, thì khuôn mặt sẽ dần trở nên nhẹ nhàng, dễ chịu hơn. Tóm lại, cảm xúc tiêu cực như giận dữ và tham lam không chỉ làm tổn hại đến tâm trí, mà còn làm biến đổi tướng mạo theo hướng xấu đi. Người sống trong giận dữ và tham lam thường có khuôn mặt căng thẳng, ánh mắt nặng nề và thiếu sự thu hút. Để duy trì vẻ đẹp thực sự, chúng ta cần rèn luyện tâm hồn, buông bỏ những cảm xúc tiêu cực và sống với lòng từ bi, yêu thương. Khi đó, vẻ đẹp từ bên trong sẽ tự nhiên tỏa sáng, làm cho tướng mạo của chúng ta trở nên rạng rỡ và bình an. Trong Phật giáo, mối quan hệ giữa tâm hồn và diện mạo được coi là một trong những khía cạnh sâu sắc và đáng suy ngẫm. Tâm hồn được xem là cội nguồn của mọi trạng thái bên ngoài, bao gồm cả diện mạo. Khi tâm an lạc, từ bi và thanh tịnh thì diện mạo tự nhiên sẽ trở nên tươi sáng và thu hút. Ngược lại, khi tâm bị vướng mắc bởi những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, tham lam và ganh tị thì khuôn mặt sẽ dần mất đi vẻ đẹp vốn có. 1. Tâm hồn là gốc, diện mạo là ngọn. Theo quan điểm của Phật giáo, mọi biểu hiện bên ngoài đều bắt nguồn từ trạng thái bên trong. Diện mạo hay sắc tướng của mỗi người không chỉ là do di truyền hay bẩm sinh, mà nó còn phụ thuộc vào tâm hồn và cách sống của người đó. Đức Phật từng dạy, tướng tùy tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Câu nói này khẳng định rằng mọi thay đổi trên tướng mạo đều xuất phát từ tâm hồn. Khi tâm hồn thiện lành, bình an, thì diện mạo sẽ rạng rỡ và tươi sáng. Ngược lại, khi tâm đầy lo âu, sân hận hay tham lam, khuôn mặt sẽ u tối, nặng nề. 2. Tâm thanh tịnh, diện mạo tự nhiên sáng tỏ. Những người có tâm hồn trong sáng, từ bi thường toát lên một vẻ đẹp tự nhiên mà không cần phải phụ thuộc vào bất kỳ phương tiện bên ngoài nào. Đó là vẻ đẹp của sự hiền từ, chân thành và an nhiên. Người có tâm từ bi không cần phải cố gắng để thu hút người khác, mà chính sự hiền hòa và chân thật từ sâu thẳm tâm hồn đã làm cho họ trở nên cuốn hút. Diện mạo của họ thường không phải là những nét đẹp sắc sảo, mà là nét đẹp hài hòa dễ gần. Điều này có thể thấy rõ ở những vị sư, thiền sư hay những người tu hành chân chính. Khuôn mặt của họ luôn tỏa ra sự thanh thản và rạng rỡ, dù họ không hề trang điểm hay chỉnh chu về ngoại hình. 3. Sân hận, tham lam và ảnh hưởng tiêu cực đến diện mạo. Những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, ganh ghét hay tham lam thường có tác động trực tiếp đến diện mạo. Người sống trong sự giận dữ thường có khuôn mặt căng thẳng, nếp nhăn dễ hiện rõ, ánh mắt đầy lửa và môi mím chặt. Điều này không chỉ làm mất đi sự thu hút mà còn khiến người khác cảm thấy xa lánh. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã dạy rằng sân hận không khác gì ngọn lửa đốt cháy cả thân xác và tâm trí, nghĩa là giận dữ không chỉ làm hại đến sức khỏe mà còn khiến diện mạo trở nên xấu xí hơn.
Tham lam cũng là một cảm xúc tiêu cực làm ảnh hưởng đến sắc tướng. Người tham lam thường sống trong sự toan tính, lo nghĩ và không bao giờ cảm thấy đủ. Điều này khiến họ có khuôn mặt lo âu, thiếu đi sự thư thái, dễ chịu. Sự tham lam lâu ngày làm cho tâm hồn bị bào mòn và khuôn mặt trở nên cằn cỗi, thiếu sức sống. Như vậy, khi tâm hồn không trong sáng, những cảm xúc tiêu cực sẽ dần dần ăn mòn diện mạo, khiến người ta trở nên già nua, mệt mỏi. 4. Sự an yên của tâm hồn mang đến vẻ đẹp vĩnh cửu. Phật giáo nhấn mạnh rằng, vẻ đẹp thực sự không nằm ở bề ngoài, mà nằm ở sự an yên của tâm hồn. Một người có thể không có những nét đẹp chuẩn mực theo tiêu chuẩn xã hội, nhưng nếu họ có tâm hồn bình an, thì diện mạo của họ vẫn sẽ tỏa ra một sức hút đặc biệt. Người có lòng yêu thương, biết buông bỏ những phiền muộn và không bị cuốn vào những tham sân si, luôn có khuôn mặt hiền hòa, ánh mắt dịu dàng và nụ cười rạng rỡ. Đức Phật từng khẳng định, không có gì cao quý hơn một tâm hồn an nhiên. Khi tâm hồn không bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực, ta sẽ cảm thấy tự do, thanh thản và hạnh phúc. Điều này làm cho khuôn mặt trở nên tươi tắn, ánh mắt sáng lên sự sống động và nụ cười trở nên chân thật hơn. Chính sự bình an bên trong mang lại cho ta một vẻ đẹp lâu bền, không bị phai mờ theo thời gian. 5. Thiền định và ảnh hưởng lên diện mạo. Một trong những phương pháp quan trọng trong Phật giáo để nuôi dưỡng tâm hồn là thiền định. Thiền định giúp thanh lọc tâm trí, làm dịu đi những cảm xúc tiêu cực và giúp ta nhìn nhận cuộc sống một cách rõ ràng, tỉnh táo hơn. Khi tâm hồn được thanh tịnh qua thiền định, diện mạo cũng thay đổi theo, khuôn mặt trở nên nhẹ nhàng, an yên và có sức hút lạ kỳ. Đây chính là một trong những minh chứng rõ ràng cho mối quan hệ mật thiết giữa tâm hồn và diện mạo. Những người thường xuyên thực hành thiền định thường có vẻ ngoài rất đặc biệt. Họ không cần phải chăm sóc quá nhiều cho ngoại hình, nhưng vẫn có được nét đẹp tự nhiên, không chỉ bởi vẻ ngoài, mà còn vì năng lượng bình an họ phát ra. Thiền định giúp giảm căng thẳng, lo lắng và điều này trực tiếp ảnh hưởng đến làn da, nụ cười và ánh mắt. Vẻ đẹp bên ngoài là một điều mà ai trong chúng ta cũng từng mong muốn, khao khát sở hữu. Nhưng theo quan niệm của Phật giáo, vẻ đẹp bên ngoài chỉ là tạm thời, thoáng qua, trong khi vẻ đẹp từ tâm hồn lại là vĩnh viễn và trường tồn. Vẻ đẹp của tâm hồn không bao giờ phai nhạt theo thời gian, mà càng tu dưỡng, càng trở nên rạng rỡ. Đây cũng là lời khẳng định rõ ràng trong những lời dạy của Đức Phật. Sắc đẹp bên ngoài có thể tàn phai, nhưng sắc đẹp của lòng từ bi và trí tuệ thì không bao giờ biến mất. Vẻ đẹp bên ngoài và sự tạm thời. Chúng ta dễ dàng nhận thấy rằng vẻ đẹp hình thể thường bị chi phối bởi nhiều yếu tố như thời gian, tuổi tác, môi trường và sức khỏe. Ngay cả khi một người có ngoại hình hoàn hảo vào thời điểm hiện tại, thì cùng với năm tháng, nhan sắc ấy cũng dần phai nhạt. Những nếp nhăn xuất hiện, làn da không còn căng mịn, sức khỏe suy yếu, khiến vẻ đẹp hình thể không còn được như trước. Đó là quy luật tự nhiên mà không ai có thể tránh khỏi. Người đời thường lầm tưởng rằng chỉ có nhan sắc mới làm nên giá trị của một con người. Nhưng thực tế thì điều này chỉ là tạm thời. Những người chỉ chăm chút cho vẻ ngoài mà quên đi giá trị nội tâm sẽ sớm nhận ra rằng nhan sắc không thể mãi tồn tại và không mang lại hạnh phúc lâu dài. Khi diện mạo tàn phai, điều còn lại chính là những giá trị bên trong tâm hồn, những điều mà người ta đã sống và cống hiến. Vẻ đẹp từ tâm là vĩnh cửu. Ngược lại, vẻ đẹp từ tâm hồn không bị thời gian hay hoàn cảnh chi phối. Khi một người có lòng từ bi, sự bao dung và trí tuệ, thì dù tuổi tác có đến, vẻ đẹp ấy vẫn sẽ tỏa sáng. Đức Phật từng dạy rằng, tâm từ bi là bông hoa không bao giờ tàn. Tâm hồn càng thanh tịnh, thì vẻ đẹp bên trong càng được hiển lộ ra ngoài. Bé không phụ thuộc vào tuổi tác hay ngoại cảnh. Người có lòng từ bi thường có khuôn mặt hiền từ, ánh mắt ấm áp và nụ cười dịu dàng. Họ không cần phải tô vẽ hay chăm chút cho vẻ ngoài quá nhiều, nhưng chính tâm hồn trong sáng đã làm cho họ trở nên đẹp đẽ và cuốn hút. Đó là vẻ đẹp không chỉ tồn tại trong phút chốc, mà càng sống, càng tu dưỡng thì càng thêm rực rỡ và trường tồn. Khi một người sống với lòng yêu thương, tha thứ và không màng danh lợi, họ sẽ cảm nhận được niềm hạnh phúc thực sự. Và điều này làm cho khuôn mặt họ lúc nào cũng tươi vui, sáng ngời một sức sống từ tâm. Những ví dụ về vẻ đẹp từ tâm trong đời sống, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy điều này qua những người tu hành chân chính, như các vị thiền sư hay người sống đời từ bi. Dù tuổi tác đã cao, tóc đã bạc và da đã nhăn nheo, nhưng trên khuôn mặt của họ luôn toát lên một nét đẹp thanh tịnh, trầm mặc và dịu dàng. Đó là kết quả của cả một quá trình tu dưỡng, rèn luyện tâm hồn, khiến cho vẻ đẹp từ bên trong rạng rỡ hơn bao giờ hết. Một minh chứng rõ ràng là cuộc đời của Đức Phật.
Sau khi đạt giác ngộ, dù Ngài không còn theo đuổi các thú vui trần tục hay chăm sóc cho vẻ ngoài, nhưng mọi người đều cảm nhận được sự an lạc và sáng suốt tỏa ra từ Ngài. Khuôn mặt của Đức Phật luôn sáng ngời trí tuệ và từ bi, khiến bất kỳ ai gặp Ngài cũng cảm thấy bình an và ngưỡng mộ. Vẻ đẹp ấy không chỉ ở ngoại hình, mà còn là sự rạng rỡ của tâm hồn, một vẻ đẹp không bao giờ phai nhạt, sự kết hợp giữa vẻ đẹp bên ngoài và tâm hồn. Tất nhiên, Phật giáo không bác bỏ hoàn toàn giá trị của vẻ đẹp bên ngoài. Sự chăm sóc cho ngoại hình cũng là điều cần thiết, nhưng điều quan trọng hơn cả là vẻ đẹp ấy phải xuất phát từ sự hài hòa giữa tâm hồn và ngoại hình. Một người có ngoại hình đẹp nhưng tâm hồn đầy toan tính, sân hận thì nhan sắc cũng sẽ sớm tàn phai. Trong khi đó, người biết chăm sóc cho tâm hồn, sống an nhiên, từ bi, dù không có vẻ đẹp hình thể hoàn hảo, vẫn khiến người khác cảm thấy quý mến và kính trọng. Đức Phật đã dạy rằng, người có tâm trong sáng sẽ có một cuộc sống viên mãn và diện mạo tươi sáng. Điều này cho thấy rằng, khi ta sống với lòng yêu thương và trí tuệ, ta không chỉ giữ được nét đẹp tinh thần, mà cả ngoại hình cũng trở nên tươi sáng, hài hòa hơn. Tóm lại, vẻ đẹp bên ngoài chỉ là tạm thời, và theo thời gian, nó sẽ dần biến mất. Tuy nhiên, vẻ đẹp từ tâm lại là thứ tồn tại mãi mãi, không bị chi phối bởi tuổi tác hay hoàn cảnh. Khi một người sống với lòng từ bi, trí tuệ, thì vẻ đẹp của họ không chỉ rực rỡ ở hiện tại, mà còn kéo dài mãi mãi trong lòng người khác. Điều đó chính là sự khẳng định của Phật giáo về mối quan hệ giữa tâm hồn và diện mạo. Vẻ đẹp thực sự không nằm ở bề ngoài, mà nằm ở tấm lòng yêu thương, bao dung và sự giác ngộ sâu sắc từ bên trong. Những người thường xuyên giữ tâm trạng vui vẻ và an lạc thường sở hữu một vẻ đẹp tỏa sáng từ bên trong, khiến cho diện mạo của họ trở nên đặc biệt cuốn hút. Theo quan điểm của Phật giáo, tâm trạng vui vẻ và an lạc không chỉ mang lại hạnh phúc cho bản thân, mà còn làm cho sắc diện của con người thêm phần rạng ngời. Điều này có thể hiểu là một quy luật tự nhiên. Khi tâm hồn bình an, diện mạo sẽ tự khắc phản ánh sự tươi tắn và sức sống. 1. Tâm trạng vui vẻ và vẻ đẹp từ bên trong. Khi con người sống trong trạng thái vui vẻ, tâm hồn tràn đầy yêu thương và lòng từ bi, khuôn mặt họ sẽ toát lên sự tươi sáng, ấm áp. Đức Phật đã dạy rằng, hạnh phúc đến từ tâm hồn, và người nào có tâm hồn an lạc sẽ thấy mọi thứ xung quanh trở nên đẹp đẽ hơn. Những người vui vẻ thường có ánh mắt sáng, nụ cười rạng rỡ, và làn da họ cũng trở nên căng mịn, rạng rỡ. Đó chính là sự kết hợp tuyệt vời giữa tâm hồn và thể xác. Những người này không chỉ mang lại niềm vui cho bản thân, mà còn cho cả những người xung quanh. Nụ cười của họ có sức lan tỏa, khiến mọi người cảm thấy thoải mái và vui vẻ hơn. Đây là lý do tại sao chúng ta thường thấy những người vui vẻ có sức hút đặc biệt. Họ như một nguồn năng lượng tích cực, thu hút người khác đến gần, khiến mọi người không chỉ yêu mến, mà còn cảm nhận được sự bình an mà họ mang lại. 2. Cảm xúc tích cực làm cho khuôn mặt trở nên đẹp hơn. Khi tâm trạng vui vẻ, cảm xúc tích cực sẽ kích thích sản sinh ra các hormone hạnh phúc như serotonin và endorphins. Những hormone này không chỉ giúp con người cảm thấy vui vẻ, mà còn tác động tích cực đến cơ thể. Khi lượng hormone hạnh phúc tăng lên, làn da trở nên sáng bóng, khuôn mặt tươi tắn và sức sống tràn trề. Ngược lại, những người sống trong sự lo âu buồn bã sẽ thường có khuôn mặt nhăn nheo, u ám và thậm chí có thể xuất hiện nhiều dấu hiệu lão hóa sớm. Phật giáo khuyên chúng ta nên nuôi dưỡng lòng biết ơn và sự vui vẻ trong cuộc sống. Một cuộc sống tích cực không chỉ làm phong phú tâm hồn, mà còn mang lại một vẻ đẹp bền vững. Cảm xúc tích cực giống như những bông hoa nở rộ trong tâm hồn, và sự tươi tắn ấy sẽ được thể hiện ra bên ngoài, làm cho diện mạo của con người thêm phần thu hút. 3. Nụ cười, biểu tượng của sự an lạc. Nụ cười chính là biểu hiện rõ nét nhất của tâm trạng vui vẻ. Những người thường xuyên cười đều có sự tự tin và thoải mái trong giao tiếp. Nụ cười ấy không chỉ thể hiện sự vui vẻ, mà còn mang đến cảm giác gần gũi, thân thiện. Khi một người cười, họ không chỉ tạo ra một bầu không khí tích cực, mà còn tác động đến chính mình. Nụ cười khiến cho tâm hồn thư giãn, giảm bớt căng thẳng, và làm cho mọi người xung quanh cảm thấy dễ chịu hơn. Ngược lại, những người có khuôn mặt nhăn nhó hay lạnh lùng thường tạo cảm giác khó gần và xa lánh. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến cách người khác nhìn nhận họ, mà còn phản ánh trạng thái tâm hồn đầy lo lắng và bất an. Vì vậy, giữ cho tâm trạng vui vẻ không chỉ là một cách làm đẹp cho bản thân, mà còn là một cách để kết nối và tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp với người khác. 4. Sự an lạc đến từ sự chánh niệm. Theo Phật giáo, sự an lạc không chỉ đơn thuần là cảm xúc vui vẻ, mà còn là trạng thái của chánh niệm. Người có tâm hồn an lạc là người biết trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống,
không bận tâm quá nhiều đến quá khứ hay tương lai. Họ sống trong hiện tại và tận hưởng những điều giản dị xung quanh mình. Điều này giúp họ cảm thấy bình yên và thỏa mãn, tạo điều kiện cho những nét đẹp tự nhiên toát ra từ bên trong. Người có sự chánh niệm thường có ánh mắt đầy sự thấu hiểu, nụ cười ấm áp và dáng vẻ điềm tĩnh. Điều này không chỉ mang lại sự hấp dẫn mà còn thể hiện sức mạnh nội tâm. Khi tâm hồn được nuôi dưỡng bằng lòng từ bi và sự chân thành, vẻ đẹp sẽ không bao giờ phai nhạt. 5. Minh chứng từ cuộc sống. Chúng ta có thể thấy rõ điều này qua những người nổi tiếng trong xã hội, như các nghệ sĩ, người hoạt động từ thiện hay những nhà lãnh đạo có tầm ảnh hưởng. Những người này thường không chỉ được yêu thích bởi tài năng mà còn bởi sự gần gũi và tỏa sáng từ bên trong. Họ thường xuyên thể hiện lòng yêu thương và sự quan tâm đến mọi người xung quanh, và điều này tạo nên một vẻ đẹp không thể nào quên. Chẳng hạn, những nhân vật như Đức Đạt Lai Lạt Ma không chỉ có sức hút nhờ vào vị trí và trí tuệ, mà còn bởi sự từ bi và lòng bao dung của Ngài. Nụ cười ấm áp và ánh mắt hiền hòa của Ngài luôn để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mọi người. Vẻ đẹp của Ngài chính là sự kết hợp hoàn hảo giữa trí tuệ, tình thương và sự an lạc. Làm thế nào để nhận diện người có tướng mạo đẹp từ tâm? Trong cuộc sống hàng ngày, mỗi chúng ta đều có thể gặp những con người với vẻ bề ngoài khác nhau, từ những người nổi bật với sự thu hút đến những người bình dị nhưng lại khiến ta cảm thấy gần gũi. Tuy nhiên, tướng mạo đẹp thực sự không chỉ nằm ở hình thức bên ngoài, mà còn phản ánh rõ nét từ tâm hồn bên trong. Vậy, làm thế nào để nhận diện người có tướng mạo đẹp từ tâm? Trước hết, một người có tướng mạo đẹp từ tâm thường mang đến sự bình an và hài hòa. Khi ta nhìn vào ánh mắt của họ, ta sẽ thấy được sự ấm áp, lòng từ bi và một tâm hồn rộng mở. Phật giáo dạy rằng, ánh mắt phản ánh tâm hồn. Một ánh mắt biết cười, lấp lánh với sự chân thành luôn tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng người khác. Thật vậy, những người có tấm lòng nhân ái thường có đôi mắt sáng và đầy sức sống. Họ không chỉ nhìn người khác bằng ánh mắt thông thường, mà còn bằng ánh mắt của sự thấu hiểu và đồng cảm. Thứ hai, tướng mạo đẹp từ tâm còn được thể hiện qua nụ cười. Một nụ cười chân thành không chỉ làm sáng bừng khuôn mặt, mà còn lan tỏa niềm vui đến những người xung quanh. Theo lời Phật dạy, nụ cười của một người có thể mang lại hạnh phúc cho biết bao người. Một nụ cười tỏa ra từ sự thật lòng, từ lòng yêu thương có sức mạnh to lớn. Khi ta thấy một người cười một cách tự nhiên, không hề giả dối, đó chính là dấu hiệu của một tâm hồn đẹp. Họ không chỉ mang lại niềm vui cho bản thân, mà còn tạo ra không khí tích cực cho mọi người xung quanh. Bên cạnh ánh mắt và nụ cười, sự kiên nhẫn và lòng từ bi cũng là những yếu tố quan trọng trong việc nhận diện người có tướng mạo đẹp từ tâm. Người có lòng từ bi thường thể hiện sự nhẫn nại trong những tình huống khó khăn, và họ luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác mà không mong đợi được đáp lại. Họ có thể không phải là người có sức mạnh thể chất, nhưng chính sự vững vàng trong tâm hồn đã khiến họ trở thành điểm tựa cho những người xung quanh. Một câu chuyện trong kinh điển Phật giáo kể rằng, Đức Phật đã từng nói, người nào biết cho đi mà không cầu đền đáp chính là người có tướng mạo đẹp nhất. Điều này nhấn mạnh rằng, vẻ đẹp đến từ việc sống vì người khác, từ sự cống hiến và sẻ chia. Ngoài ra, sự chân thành và lòng khiêm tốn cũng là những dấu hiệu rõ nét của một người có tướng mạo đẹp từ tâm. Họ không cần phải phô trương, không cần phải thể hiện bản thân một cách khoa trương. Sự khiêm nhường của họ chính là tấm gương phản chiếu sự tự tin bên trong. Họ hiểu rằng giá trị bản thân không nằm ở vẻ bề ngoài, mà chính ở những gì họ mang lại cho xã hội, cho cộng đồng. Câu chuyện về những vị thánh trong lịch sử Phật giáo như Thích Ca Mâu Ni hay Quan Thế Âm Bồ Tát là những minh chứng sống động cho việc sống với lòng khiêm tốn và chân thành. Cuối cùng, tướng mạo đẹp từ tâm không chỉ là những biểu hiện bên ngoài, mà còn là những giá trị tinh thần. Người có tướng mạo đẹp từ tâm luôn biết yêu thương, trân trọng cuộc sống, và họ sống với niềm tin vào những điều tốt đẹp. Họ không chỉ dừng lại ở việc nhận diện bản thân, mà còn giúp người khác tìm thấy vẻ đẹp trong chính họ. Một khi chúng ta nhận ra rằng vẻ đẹp xuất phát từ tâm hồn, chúng ta sẽ không còn bị cuốn vào những hình thức bề ngoài, mà sẽ tìm kiếm những giá trị thực sự, giá trị bền vững từ trái tim. Vậy, làm thế nào để nhận diện người có tướng mạo đẹp từ tâm? Đó là qua ánh mắt ấm áp, nụ cười chân thành, lòng từ bi, sự kiên nhẫn, sự chân thành và khiêm tốn. Khi bạn nhìn thấy những điều này ở một người, hãy tin rằng bạn đã tìm thấy một tướng mạo đẹp từ tâm, một vẻ đẹp bền vững và quý giá hơn bất kỳ thứ gì khác. Trong kinh điển Phật giáo, hình ảnh của các vị Phật và Bồ Tát
thường được miêu tả với vẻ đẹp tỏa sáng, không chỉ từ tướng mạo bên ngoài mà còn từ ánh sáng tâm hồn, sự từ bi và trí tuệ. Vẻ đẹp của các ngài không chỉ thu hút ánh nhìn mà còn chạm đến trái tim của mọi người. Đó chính là minh chứng cho việc tướng mạo đẹp là từ tâm sinh ra. Khi nhắc đến Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, ngài được mô tả với vẻ đẹp của một người hoàn hảo, thân hình cân đối, làn da sáng rực và ánh mắt dịu dàng, thông minh. Nhưng vẻ đẹp của ngài không chỉ đến từ hình thức mà còn từ sự giác ngộ và trí tuệ mà ngài đạt được qua tu tập. Như trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa, Phật đã nói, vẻ đẹp của một người không nằm ở hình thức bên ngoài mà ở sự trong sạch của tâm hồn. Điều này cho thấy rằng nếu chúng ta nuôi dưỡng tâm từ bi và trí tuệ, tướng mạo của chúng ta sẽ tự nhiên trở nên đẹp đẽ hơn. Bồ Tát Quan Thế Âm cũng là một hình ảnh đẹp tuyệt vời trong lòng mọi người. Ngài hiện ra với tướng mạo thanh tao, dịu dàng, đôi mắt luôn tràn đầy từ bi. Quan Thế Âm không chỉ giúp đỡ những người gặp nạn mà còn mang lại bình an cho tâm hồn con người. Trong kinh Tâm Kinh, Bồ Tát Quan Thế Âm đã nhấn mạnh, khi tâm ta thanh tịnh, mọi hình ảnh ta nhìn thấy đều trở nên đẹp đẽ. Chính nhờ sự từ tâm và lòng yêu thương mà tướng mạo của ngài trở nên rực rỡ, không chỉ làm ấm lòng những ai cầu xin ngài mà còn dẫn dắt họ tới sự giác ngộ. Hình ảnh Bồ Tát Địa Tạng cũng là một ví dụ điển hình cho vẻ đẹp từ tâm. Ngài thường được mô tả với tướng mạo hiền hòa, khuôn mặt luôn nở nụ cười. Bồ Tát Địa Tạng không chỉ cứu độ chúng sinh mà còn mang lại hy vọng cho những linh hồn đang chịu khổ đau. Ngài từng nói, tâm từ bi của ta sẽ làm sáng tỏ bóng tối trong lòng người. Câu nói này khẳng định rằng sự từ bi và lòng nhân ái không chỉ làm thay đổi tướng mạo mà còn đem lại hạnh phúc cho mọi người xung quanh. Điều quan trọng mà chúng ta có thể học từ các vị Phật và Bồ Tát là sự tu tập và rèn luyện tâm hồn. Khi chúng ta nuôi dưỡng tâm từ bi, trí tuệ và sự thanh tịnh, vẻ đẹp từ bên trong sẽ tỏa sáng ra bên ngoài. Qua đó, chúng ta không chỉ cải thiện được diện mạo của bản thân mà còn lan tỏa yêu thương đến với mọi người xung quanh. Vẻ đẹp từ tâm không chỉ là một lý thuyết mà là một thực hành trong đời sống hàng ngày. Mỗi khi chúng ta hành động với tình yêu thương, sự khoan dung và lòng nhân ái, chúng ta đang tạo dựng cho mình một vẻ đẹp mà không thời gian nào có thể phai mờ. Vậy nên, hãy nhớ rằng, vẻ đẹp thực sự bắt đầu từ tâm hồn, từ những giá trị bên trong mà chúng ta phát triển và nuôi dưỡng. Hãy để tướng mạo của bạn tỏa sáng từ những điều tốt đẹp trong tâm hồn. Cuối cùng, hãy để vẻ đẹp từ tâm hồn của chúng ta tỏa sáng qua từng hành động, từng lời nói và những suy nghĩ tích cực. Chúng ta đều có khả năng trở thành những người mang lại ánh sáng cho cuộc sống của chính mình và những người xung quanh. Hãy nhớ rằng, khi tâm hồn chúng ta thanh tịnh và tràn đầy yêu thương, vẻ đẹp sẽ tự động hiện ra, không chỉ từ diện mạo mà còn từ những điều tốt đẹp mà chúng ta mang lại cho xã hội. Nếu bạn cảm thấy những nội dung này hữu ích và truyền cảm hứng, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh của chúng tôi và thích video để cùng nhau lan tỏa những thông điệp ý nghĩa này đến nhiều người hơn nữa. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới và cho chúng tôi biết về những trải nghiệm của bạn trên hành trình tìm kiếm vẻ đẹp từ tâm. Chúng ta hãy cùng nhau xây dựng một cộng đồng yêu thương và nhân ái. Cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.